Tại vì thích em nhiều quá nhưng em lại nói là à lôi. Cũng định solo hip hop cùng với trai bản nhưng mà thôi. Anh gửi vào trong câu rap cho em dính cả tính cả môi. Nhà em có mấy quả đồi thì anh cũng tính cả rồi. Tại vì thích em nhiều quá nhưng em lại nói là à lôi. Cũng định solo hip hop cùng với trai bản nhưng mà thôi. Anh gửi vào trong câu rap cho em dính cả tính cả môi. Nhà em có tới mấy quả đồi thì anh cũng tính cả rồi. Gặp em ở thung lũng ném quả còn lên không trung. Anh mất đi tìm cảm hứng trong chuỗi ngày bị mông lung. Anh cầm trên tay cây nỏ ngắm phát tâm nhưng không trúng. Nhưng mà lỡ bị em gây thương nhớ bắn vắt tim mà không súng. Trai bản em chơi đàn tính còn anh thì gảy guitar. Anh thì không biết múa khen nhưng mà giỏi quẩy vina. Yêu em mình lười cũng chẳng mặc dù không giỏi đi xa. Anh lại còn giỏi cả thi ca biến homestay bản thành villa. Tấm lòng anh không phải thủ giữ không cần mổ bụng thì mới được xem. Mấy anh thanh niên trong bản phải biết uống rượu mới tán được em. Nhà sàn của em sẵn bậc nhưng nàng đồng ý mới có đường lên. Anh thi số vốn đen đủi không biết lần này liệu có được hên. Thì nó ơi à lôi. Hai chúng mình thì cùng đẹp nết đẹp cả đôi. Hội trai bản để anh dẹp hết chấp cả hội. Trồng cây kiến cả quả đồi xong dắt em đi về nhà thôi. Ơi nó ơi thương em mấy đôi cũng chiều. Mấy xong cùng lội mây điều cũng qua. Tại vì thích em nhiều quá nhưng em lại nói là à lôi. Cũng thích solo hip hop cùng với trai bản nhưng mà thôi. Anh gửi vào trong câu rap cho em dính cả tính cả môi. Nhà em có mấy quả đồi thì anh cũng tính cả rồi. Tại vì thích em nhiều quá nhưng em lại nói là à lôi. Cũng thích solo hip hop cùng với trai bản nhưng mà thôi. Anh gửi vào trong câu rap cho em dính cả tính cả môi. Nhà em có tới mấy quả đồi thì anh cũng tính cả rồi. Một hai ba yeah nơ thong tham. Đây là người miền núi phía bắc Việt Nam. Hiên ngang không thích luồn cúi. Flexing theo kiểu miền núi. Ta chơi nhạc trap hip hop trên bản làng. Bản này là bản chắc biến từ đất thành bản vàng. Từ những ngày khó khăn các dân tộc còn tàn mạn. Đến nghe chung tay cùng làm kinh tế trên chất kiểu như tài bàn tay trắng. Từ bàn tay trắng cần khổ chịu khó không nhớ may mắn. Không nhớ may mắn trải qua khó khăn một mưa hai nắng. Một mưa hai nắng người biết khiêm tốn là người hay thắng. À lôi người miền núi chất nói à lôi hiền đến đứng trên như gà chọi ở đây hay nói là à lôi. Mọi người thường nói là à lôi người miền núi chất nói à lôi hiền đến đứng trên như gà chọi ở đây hay nói là à lôi. Mọi người thường nói là à lôi. Anh em nghe nốt bài nhạc, đợi tôi tí tôi check lại cam xem nó bị làm sao cái để ngày mai tôi cũng biết là tôi sửa lại phát. Em có gì đâu ngoài những vết thương sâu. Yêu bao nhiêu lâu mà vẫn cứ thấy đau. Gieo bao tương tư nặng ôm những nỗi buồn. Em trao tim em rồi đem bán linh hồn để đổi lấy đôi phút bình yên. Dù nước mắt ướt gối hàng đêm mà em ơi hy sinh vậy có xứng đáng. Vết bầm trên người em nhiều thêm chẳng có lấy một ngày ấm êm. Chỉ cần tai ương thâu đêm không còn tương lai đâu em ơi. Dừng lại khi nắng đã phai, dừng lại khi em bước sai, dừng lại khi chẳng có ai biết em vẫn đang tồn tại. Em ơi đừng làm để vương khóe mi, đừng làm thân xác úa gì. Tình tàn xin cất bước đi cho liều lên thêm làm gì cô yêu. Chơi đùa thôi à, xin đừng trêu đùa tôi mà đừng dám lòng tin vào nơi vực sâu sừng say niềm đau tình bao nhà luôn là tôi đau lòng nhưng mà thôi tiếng là đưa ta tới tim là nơi là lời họ lại sáng tôi như con cờ đập đầu tướng lấy tôi mong chờ sai vì tôi mộng mơ vì tình yêu nên tôi tôn thờ tình vỡ tan trở về với khuôn mặt đáng thương nhìn hành trình dở dang chơi bay hay những lời tán dương
trên từng vết son. Người thương em xưa giờ đây chẳng còn, đào sương hoa mơ em còn bỡ ngỡ. Thời gian thôi đưa tim em tan vỡ, thương khi em yêu có đâu ngờ chẳng soi thân em cứ xác giờ. Ở đâu người em nhớ, em ơi dừng lại khi nắng đã phai, dừng lại khi em bước sai, dừng lại khi chẳng có ai biết em vẫn đang tồn tại. Em ơi đừng làm để vương khóe mi, đừng làm thân xác buốt xì tình ta. Kim từng say cảnh với cùng đàn chim, giờ nhìn lại thì em có gì không một ai biết, không người hàng huyên. Em được chạy theo con dốc, em đã từng là một đàn tiên, em kể và cười như con ngốc, anh nghe rồi khóc như một thằng điên. Trời ơi, hỏng mẹ cái nguồn của cái máy ảnh rồi. Em kể và cười như con ngốc, anh nghe rồi khóc như một thằng điên. Mấy hôm không bật thôi mà đéo hiểu sao nó hỏng được ạ. Mai phải đi mua cái nguồn mới. Ui, đau bụng thế à? Cay thế. Em có gì đâu ngoài những Em không buồn, em không khóc, cũng chẳng thấy đâu. yêu bao nhiêu lâu mà vẫn Như cứ cái cách mà lòng người phần thường cố lấy nhau. em có gì đâu ngoài những Em không buồn, em không khóc, cũng chẳng thấy đâu. yêu bao nhiêu lâu mà vẫn Như cứ cái cách mà lòng người phần thường cố lấy nhau. Các bạn ơi, tí nữa tầm 12 rưỡi các bạn nhắc tôi làm pick me phát nha. Pick me đầu tháng cái. Ôi. Ok nhá. Tôi ẩn cái like bên YouTube tại vì hôm nay tôi mệt quá. Kiểu like cảm giác nó đéo vui. Lúc nãy tôi đá comment là tôi đã đọc thấy mấy ông ấy chửi rồi, mà bây giờ mình già mình cũng hay bị nhạy cảm. Nên là tốt nhất là để tránh những trường hợp ngày mai các bạn bắt đầu mới bấm vào xem lại livestream, nó hơi hiểu. Là mình nên đóng đi. Mai đúng là mai khỏe rồi thì livestream lại sau. Hôm nay định ngủ chứ, định nghỉ chứ tại vì mệt quá. Mấy hôm đã thiếu ngủ rồi. Xong hôm nay vừa bay về cái tối thì chạy có việc không về ăn để lại bị dị ứng. Ôi, vợ tôi gọi nồi lẩu riêu cua về. Nhưng mà riêu cua thì riêu nó để riêng, nhưng mà tôi nghĩ chắc trong nước nó vẫn có. Tôi ngồi bú vậy đái, ngồi đớp vậy cứt đớp. Đớp xong cái bây giờ kiểu mặt mũi sưng phếu lại lên. Đau bụng đi ngoài. Nó bị mệt. Thôi ngồi chơi lêu hêu tí khoảng 1 giờ mình nghỉ sớm đi nhá. Thông cảm của tôi cái. Mai khỏe livestream lại bình thường ấy mà. Ủa game này game đéo gì mới ghê ta. (31 tháng 10 là mới ra. Đéo giống Zelda thế. Không phải. Xem nó là thể loại gì đã, tôi chưa tưởng tượng ra cái thể loại này luôn ấy. Ui giời, tận hưởng cảm giác thiền định trong Busan, một trò chơi leo núi hành động giải đố. Hãy leo lên một tòa tháp cao vô cùng và lên những tầm cao mới cùng với người bạn đồng hành đầy nước mắt của bạn. Leo núi à, với cả cứt. Đéo phải kiểu only up đâu. Nó cứ leo thôi.
À, chat à? Đây. Cái này cái này chả là game Portal ngày xưa à? Đúng mẹ còn đéo nữa. Đúng nó mẹ rồi. Là bản mới ta? Là ngày xưa tôi với cả thằng Hiếu đao về chơi rồi, nhưng mà đéo hiểu sao lại đéo chơi tiếp. Game đéo gì đây? Game của Square Enix à? Ui. Ô, bọn này bây giờ làm đồ họa buồn cười nhỉ? Đồ cảnh vật xung quanh thì rất đẹp nhé. Rồi nhân vật game thì lại làm theo dạng pixel. Ảo thật đấy. Nè, nhờ. Dị vậy. Chung rồi nó cũng mới mẻ chứ. Đỉnh cao của nó đấy chứ. Đây game này tôi bảo các ông này China ạt đây. Zit bet we made. Mẹ mày giả lập làm nhân viên khách sạn à? For the King này là game đéo thì mà sao quen thế nhỉ? Bounty Hunter à? Phải không nhỉ? Phải bọn này ngày xưa làm Bounty Hunter không nhỉ? Đó thua, game mà chơi kênh chat ngủ mẹ hết ngay. Vào thử game này còn bao nhiêu FC nào. Ui, lâu mới đều chơi. Update. Lucky Ball. Ui, còn 30.000 FC ạ. Và chơi được 2 vòng. Nghe mình đợi ngày 15 này là mình chơi được 3 vòng đấy. Hợp lý chứ. Thôi, để mai chơi các bạn này. Này chơi gì nhẹ nhàng thôi xong rồi đi ngủ. Mệt quá. Díu đéo chịu díu về stream các bạn chỉ xem thấy mệt thôi chứ các bạn đéo thấy vui. City Skyline 2.
tối mai bọn tôi đang định bảo chúng nó làm giải đua xe. Trước thì mình test thử cái đua xe GTA rồi đúng không? Thì tôi đang muốn bảo bọn nó là bây giờ mình không đua theo ngày phát ăn luôn nữa. Mình vẫn đua mỗi vòng là có 3 chặng đua, là 3 đường đua khác nhau. Và mình sẽ đua trong vòng 4 tuần. Thì tôi nghĩ là nó sẽ hay hơn. Phần thưởng nó sẽ to to một tí. Nhưng mà nó sẽ có kiểu từng tuần một. Thì nó sẽ hay hơn đúng không? Ít ra là mình kéo được trong vòng 1 tháng. Xong rồi nó cũng sẽ có sự kiểu ganh đua nhau ấy. Hai cái xe chính, một là cái xe cào cào, hai là xe Z1000 bình thường mình đua là được. Thì phần thưởng thì tôi nghĩ chắc là bây giờ anh em stream lại bên Nimo hết rồi. Cao nhất chắc là lại quả tên lửa nhỉ? Có khắc phục được vấn đề vẽ hình không đưa xe không ạ? Có. Anh nghĩ là để khắc phục vấn đề đấy mình sẽ mấy cái tuần đua xe thì mình sẽ đua bên YouTube. Nhưng mà để mà đua bên YouTube thì bây giờ mình phải thống nhất lại công tác chuẩn bị làm sao cho nó nhanh một tí. Bên YouTube thì nó hơi khó, nó không kiểu dề dà như bên Nimo này được. Bên Nimo kiểu mình vào setup các kiểu nó còn diêu được. Tắt donate à? Quên, sorry các bạn. Em YouTube là vào phát là phải đua ngay, làm thật nhanh. Trời cái lên đi bây giờ. Nhanh gọn một tí. Driver up. Cái game này như là thấy thằng nhạc nó post này, xong bên dưới này thấy thằng Bô nó comment là game vãi cả lờ. Tôi đã bị nhạc lừa, anh em đừng như tôi. Đéo biết là game có hay hay không. Ồ, trông dễ nhở. Tính ra lại dễ chứ. Thử tí xem nào. Wow, ALK update rồi. Đây fix cái đéo gì nhỉ?
À, tôi chưa kể cho các bạn cái câu chuyện. Ủa? Hôm trước lại lên đao 30 mê trên giây rồi mà sao hôm nay lại xuống mẹ 14.8 rồi nhỉ? Thì đấy, hôm trước mẹ mà cả một quãng thời gian dài tôi đao được 7 mê trên giây. Nên là tôi ức chế quá, tôi dỗi. Tôi gọi điện lên tổng đài của cái hãng nhà mạng bí mật tôi đang làm. Nhà mạng bí mật mà tôi đang dùng. Tôi gọi điện tôi bảo là tại sao các em lại đối xử với anh như vậy? Anh dùng mạng bên em mười mấy năm mẹ rồi, từ hồi anh còn là sinh viên cho đến khi anh ra anh đi làm văn phòng, cho đến khi mà bây giờ anh được các bạn ủng hộ, một số bạn biết đến, anh vẫn sử dụng mạng của bọn em. Mà tại sao em bóp một phát cho anh mẹ từ 30 mấy mê anh đao về còn 7 mê. Xong rồi bạn ấy hỏi tôi là thế anh bị lâu chưa? Bảo anh bị 2 tháng rồi. Đến một ngày nào đấy em nghe câu giọt nước tràn ly chưa? Tràn ra là đéo cứu được nữa. Anh dỗi quá nên em phải gọi điện lên nói chuyện phải quấy với cả bọn em. Thế bạn ấy bảo là thế anh bình tĩnh. Thế để em thử reset lại đầu mạng bên em cái xem. Reset phát 30 mê trên giây luôn. Đây này. À không, hôm đấy tôi đéo post ảnh. Tại đây mấy thằng em tôi nó post lên nhìn này. Thằng thì đao 100 mê trên giây, thằng thì 88 mê, thằng thì 103 mê. Mình đao 7 mê trên giây thì mẹ chả dỗi vãi cứt. Thế là nó reset mạng xong, nó lại lên 30 mê trên giây. Giờ đi chơi mấy hôm về nó lại xuống 14 mê trên giây rồi. Thế là thế đéo nào. Anh dãy đành đạch đi anh. Mẹ đang mệt thôi chứ không tôi tả cho các bạn ngay. Hôm mới dãy đành đạch mẹ luôn mà dỗi đéo chịu được dỗi. Mẹ đóng bao nhiêu tiền mạng mà đóng mẹ mỗi lần đóng 2 năm. Hôm mới dỗi quá mới ngồi xem lại cái hợp đồng của mình là đến bao giờ. Mẹ mà hợp đồng đến tận ngày đến tận tháng 2 năm 2024. Mẹ mình đóng từ năm tại mình đóng từ tháng 2 năm 2022. Đóng 2 năm liền. Để đấy hôm nào muộn muộn ít người xem rồi tôi với cả các bạn là cùng nhau test. Rồi tôi sẽ gọi điện trực tiếp lên cho các bạn nghe. Để lần sau nhỡ các bạn gặp tình trạng tôi, các bạn phải nói chuyện. Nó là dịch vụ mình bỏ tiền thuê quyền lợi của mình đúng không? Mẹ cứ rình công lại bóp vào phát. Mẹ xong công lại ưu tiên mấy ông đéo nào ấy. Anh ấy chuyển cảnh của anh bị dài lắm. À rồi ok, để em làm check lại nhé. 3 giờ sáng đâu. Mẹ tôi lịch sự lắm, tôi toàn gọi lúc 5 giờ sáng à. Tôi nghĩ là chắc là nó ưu tiên cho mấy ông mới, là ưu tiên cho mấy ông nào mẹ bóp con mẹ cái của tôi lại thì dỗi đéo chịu được dỗi. Nào, chơi tí xong nghỉ các bạn nhá. Nay chắc khoảng 1 giờ nghỉ sớm mới đi ngủ. Mẹ lấy lại sức cái. Mẹ vào phát đi luôn à? Hay nhở? Đéo có hướng dẫn gì cả. Đéo chỉnh được độ nhạy chuột ạ. Được cái chứ nhở? Có nút nhảy không nhở? Được của nó chứ. Ui. Ui. À mẹ.
There's nothing harder than starting over. If Cũng you nhảy vậy deleted đấy. your homework the day before it was due, if you just shined your shoes and stepped in shit when you got out of the car, if you've done all the dishes and then your mom comes up to you and puts in 5 more plates, if you won an argument with a friend and then later discovered that they just returned to their original view, starting over is harder than starting up. If you think you've seen this somewhere before, someone behind the scenes talking to you, trying to distract you, you're not wrong. There's a man called Bennett Foddy, and you know, I admire him. He's a very brave man. To make a game like that and not be afraid that someone will come to him to reimburse him for a broken mouse, that's very brave. Also, did the name of the game confuse you? Kind of reminds you of something, doesn't it? Drive Up? What an attempt to ride on a successful game. Shame on me. It's like someone tried to take the best of 2 Đoạn đấy đi kiểu evils. đéo gì nhỉ? Or, no, even 3 evils. Not to forget the Q-Wop game by the same Bennett. I tried to take control from it, but not in the sense that it's difficult. It's just dumb. Holy fuck man. Có nút cứng, có nút cứng. Xe mẹ dẫn động cầu sau. Ok luôn. Bố mày hiểu vấn đề luôn. You haven't fallen down in a while. Did you finally learn how to play? That's great. I thought it would take 2 hours more. Ui, tàu sân bay luôn ạ. Holy fuck man. Mẹ đi đường nào? Đường nào? À đây đây. Dễ đấy nhở? Edit mẹ mày luôn này. Strong people don't need hope. They create it within themselves. Kasbula Magomedov. Mày ảo thật đấy. Thôi, 4 lù mẹ rồi. You know what I'm about to say, don't you? Mẹ thằng nào You think làm I'm cơ chế going trò to này say ngu another thế nhở? quote from a great man? Thế vẫn that có những cái would be thằng ngu good. đi mua game này. Because you Thế should nào? always support a friend in need. And what could be better than a quote from a great man? A man who has achieved something. Such people inspire. Okay, I'm talking too much. I'll leave you alone for a while.
Đi, có mẹ khó chịu thế nhở? Sao lại qua được đoạn này nhở? Ôi! The pain I feel now is the happiness I had before. That's the deal. C.S. Lewis. Rồi. Mẹ. Sao lúc thì nó cầu sau, lúc thì nó cầu trước là thế đéo nào? Yes. Được không? Kịch tính không? Mình phải biết được cái cữ đà nó là từ đoạn nào. Bây giờ nhá, để làm mốc thì hai bánh trước của mình sẽ chạm vào cái bậc thang đầu tiên. Sau đấy mình xuống số dồ ga. Mình không bốc đít, mình cũng không bốc đầu. Mình dồ hết cỡ. Xem nó lao đến đâu đã. Rồi nó sẽ đéo được. Thế là mình phải lùi vào giữa một tí. Mình phải có thêm tí đà. Jennifer Aniston. Hoặc là mình phải hơi cứng đầu lên một tí. Ui, đoạn này bây giờ muỗi vậy đấy. Thế tôi bắt đầu kiểm soát được cái xe này rồi đấy. Ui. Lúc nãy mình là như này, đéo đủ đà. Thì bây giờ mình bắt đầu từ ở giữa đi. Là thêm được tí đà. Không cứng. Lao thẳng. Rồi, chuẩn rồi đấy. Quả này cũng thế à? Ok. Cái này dễ. Ủa, mẹ cái này có tác dụng đéo gì trong cuộc sống vậy? Cái đệm này mẹ để bay à? Hơi cứng đầu tí. Từ ô gạch thứ 3.
Má nó hẹp vậy. To be or not to be, that is the question. Whether 'tis nobler in the mind to suffer the slings and arrows of outrageous fortune, or to take arms against a sea of troubles and by opposing end them. To die, to sleep kìa. no more. Ôi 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 And by ôi a sleep ôi to say we ôi end the heartache and the thousand natural shocks that flesh is heir to. 'Tis a consummation devoutly to be wished. To die, to sleep, perchance to dream. Aye, there's the rub. For in that sleep of death what dreams may come, when we have shuffled off this mortal coil, must give us pause. There's the respect that makes calamity of so long life. For who would bear the whips and scorns of time, the oppressor's wrong, the brute man's contumely, the pangs of disprised love, the law's delay, the insolence of office, and the spurns that patient merit of th' unworthy takes, when he himself might his quiet us make with a bare bodkin? Who would fardels bear to grunt and sweat under a weary life, but that the dread of something after death, the undiscovered country from whose bourne no traveler returns, puzzles the will, and makes us rather bear those ills we have than fly to others that we know not of. Thus conscience doth make cowards of us all, and thus the native hue of resolution is sicklied o'er with the pale cast of thought, and enterprises of great pith and moment with this regard their currents turn awry and lose the name of action. Kìa, đủ má mày. To live is to Trời suffer. ơi. To survive is to find meaning in the suffering. Friedrich Nietzsche. Mày khó chịu thế nhở. Đúng mạng nữa xem này. Cuộc sống này có công thức con mẹ hết rồi. Các bạn chỉ áp dụng đúng cái công thức vào thôi là xong. Ok. Địt còn mẹ công thức như cái đầu buổi thế. Oh no, Mỗi lần một kiểu it thì happened chơi thế again. đéo là được. Keep on trying. Nay cũng như thế, Don't let cũng it đúng get vạch to thứ you. ba của cái đường bê tông. Thế bây giờ đi lại đéo được. Game kiểu đéo gì à? Mẹ dỗi thực sự.
Ôi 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 ôi. Chết cụ quên mẹ rồi. Đây chứ đúng không nhỉ? Vạch thứ hai, đúng rồi. Oh yeah. Thì phải cái giường này đi kiểu đéo gì nhỉ? Địt mẹ mày thề ra là Patience thế is à? the foundation of eternal peace. Ui ôi Make mẹ trò này đi anger giường your thế đéo là enemy. được ta. Harm comes to those who know only victory and do not know defeat. Find fault with yourself Khoai thế nhở? and not with others. It is in falling short of your own goals that you will surpass those who exceed theirs. Tokugawa Ieyasu. Căn thế đéo được nhỉ? Vô lý. Thôi Độ ơi, thôi. Bình tĩnh Độ. Đeo bay nữa. Ồ chắc cú mẹ. Ấy mẹ, thế này có phải hơn không? Cần đéo phải bay. If you are going through hell, keep going. Mẹ mày phanh như cứt vậy. Winston Churchill. Ôi, thì nhà mình đi thẳng mẹ được luôn đấy chứ, cần đéo phải dừng nhỉ. Ừ. Ha. Easy vãi lìn.
Như nào nhỉ? Quên mẹ rồi. Hơi cứng lên một tí. Đúng rồi, chuẩn rồi. Ui, đi mẹ làm đéo có đà để sang bên kia được ta. Trời má. You haven't given up yet? Địt You mẹ, know, đéo có you're very đà. persistent. If I were you, I'd give up a long time ago and go complain to my mom about the game messing with me. It'd be funny if after I said that, Phái cả cứt nhỉ. Vô lý vậy. Ơ. Driver up. Ơ. Oh. 3 tháng trước. Ô, đây là game khác à? Ô, con này chưa có ai chơi à? Đéo ai chơi luôn ạ. Cút. Là 40 tiền. 73.000 ấy đéo phải là ít. Mẹ, ít ra phải có một thằng nào đấy làm clip về game này mẹ cho mình biết được nó đi được bao xa rồi chứ đúng không? Well, folks, let's go. We just Đây rồi, ai đi mẹ đây demo. 혹시 조이스틱으로도 되나? 어떻게 안 되는데? Đi bằng đít thì đi bằng cái đéo gì. 오케이, 스톱. Đi mẹ thằng này chơi còn ngu hơn tôi các bạn ạ. Đi mẹ 1 tiếng rồi còn chưa thoát được cái đoạn. Ui, 한 đủ 번에 má đi xa vậy. 아이로 내려서 세 번째 간판이랑 맞춰주고. Trời 좋아. 오케이. má, mày nó đi một mạch ạ. Mình dừng lại kia là mình chết mẹ rồi. Ui à. 오케이, 정확했다. 차 밀리는 거 생각하고 이거 어떻게 해야 되냐? 좀 더. Lùi lùi chết mẹ mày này. 오케이. 가자.
이 여기가 제 최대 지점이었거든요. 아, 차 밀린다. 요 위에서부터 오지네. 그럼 살살 밀리면서 차 살짝 들어주고. 오케이. Mẹ ông em chơi kinh thế nhở? 오른. Ui, 오케이, 스탑. mẹ mà ông Ừ, em thiên elevator. tài thế nhở? 야야야. 올라가자. 뭘 밟아야 되나? 야, 이거 어떻게 가냐, 이걸? 차를 살짝 올려야 될 것 같은데? 얹어야 될 것 같은데? Ui à, 오케이. mẹ được quá nhở? 이거 뭐야? 빨진 뭐야? Yêu mẹ mà rùa thế nhở? 와, 잠깐만. 이거는 천천히 가야겠다. 한 바퀴 빠지는 순간 이거 큰일 난다, 이거. 요놈 봐라. 딱 맞춰서 가야겠다. 풀로 끝. 잘못 탁 들어서 업어. 오케이. 살짝. 오케이. 야, 버린다. 근데 야. 턴테이블 뭐야? 야, 차 밀린다 이거. Cực 한 lên. 번에 간다는 마인드로 Đúng. 가야 되는데. 오씨. 오케이. 오케이. 나 딱. 오케이. 근데 여기서 주고 스탑. 스탑. 그러면 안 돼. 가면서 안 박네. 오케이, 스탑. 가자. 바로 밟아. 프락셀 밟아. 방향키 움직이지 마. 안 박아. 바로 가버려. 야, 너무 잘하는데. 이 자식은 랩이라는 몰라. 나중에 뭐야? Trò này thì tôi nghĩ là mẹ hơi khó để speed up ấy. 뛰어도 될 것 같은데? 근데 그럴 거면 굳이 여기서 안 뛰어도 될 것 같은데? 바로 뛰어버려. 그냥 운명에 맡겨 그냥. 오케이. 이걸 노렸구만 제작사는. 이렇게 해서 튕겨 나가는 걸 노려. 올라간다 이거. 잘 가고 있어. 차 여기로 가나? 이거 안돼. 야, 잠깐만. 야, 멈춰봐. 아니. Tôi nghĩ là nó chơi đấy là hết demo. Tại vì trước thằng này chơi là bản demo đúng không? 11 ngày trước. Quên làm cái ping me đã các bạn này. Ping me. Được. Cái này trong vũ trụ của LOL này. LOL story này. Mệt thế nhở. Được rồi, chuẩn bị nghỉ thôi. Mệt quá, phải đi ngủ các bạn ạ. Lấy sức cái. Chết người đấy.
Vịt lại update. Ồ, vì phải là có chế độ chơi 10 người. Ôi, chú không sao con ạ. Chú trêu thế thôi. Chứ hồi sinh viên thì ngày nào chú giờ bật tôm khoảng 70-80 cái. Bật lên bật xuống mẹ mà tách tách luôn. Đi mẹ đi chơi về hỏng mẹ cái tai nghe thì cay thế nhở. Ủa? Lano ngày xưa tôi chơi gần phá đảo rồi mà tại sao thì phải achievement của mình vẫn là 0/60 là thế đéo nào nhỉ? Kỳ ta. Thằng Khôi online không ta? Rủ thằng Khôi phán. Đéo thấy đâu cả. Ôi, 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 ôi. Đây rồi. Chúc mừng bạn Lily Santos nhá. Bạn Lily ơi, bạn vào trong phần tin nhắn của Nimo, bạn kiếm cho tôi một cái địa chỉ email bí mật của tôi trong đấy nhá. Trên đây có xong bạn gửi qua tôi tên, họ tên, số điện thoại với cả địa chỉ với cả ID Nimo của bạn nữa để tôi kiểm tra lại là được. Cảm ơn bạn nhé. Cảm ơn tất cả các bạn đã tham gia giveaway. Ôi bạn ơi, nay tôi mệt quá. Ôi về tao già rồi, trời ơi, hồi sinh viên tao 20 tuổi cũng khác, giờ tao 35 tuổi, mẹ 15 năm trước rồi. Sao tao bật được? Anh vẫn còn mấy cái clip hồi sinh viên ấy, chẳng qua chất lượng quay nó hơi xấu thôi, anh vẫn bật tôm tanh tách ấy. Để hôm nào anh tìm lại anh chiếu cho xem nhá. Các bạn ơi, hôm nay tôi mệt quá. Để hôm nay tôi nghỉ sớm một cái đi, xong rồi ngày mai anh em mình gặp lại nhau bùng nổ sau các bạn nhé. Tôi vào test cái Lanoy này cái xem mà mẹ. Holy fuck man. Chơi qua social club à?
Ai à, mẹ nhớ thế đéo được pass nhỉ. Ồ. Bạn nào dùng chung nick cho tôi pass là độ con mẹ lý 1989 nhá. Ồ. Sẽ chỉnh cấu hình ở ngoài này luôn à? Ơ, có cả độ phân giải 2K này, tuyệt vời chứ. Mình có thể kiểu tăng mắc cái cấu hình quality này lên. Ok. Thử xem nào. Ui, anh cảm ơn Chun nhá. Cảm ơn em, cảm ơn em, cảm ơn em. Thank you em. Anh nghỉ bây giờ mày đi donate 5.000 kim cương. Thể. Ok, ăn gấu nhá. Game này từ khoảng 10 năm trước rồi, cho nên là đồ họa nó sẽ hơi xấu bạn nhé. Vào test được rồi, bây giờ mình sẽ Việt hóa game này đã. Việt hóa xong là mình có thể phá án được ấy. A city on the verge of greatness. A new type of city, based not on the man, but on the automobile, the car. Option. Hiển thị. Có cả black and white. Sub on. A symbol of freedom and vitality. Rồi, tất cả mọi thứ đều ok nhá. Để mình thoát game này. Xong bây giờ mình đi kiếm Việt hóa mình đắp vào này. Mình có nên đắp Việt hóa vào xong mình phá vụ án đầu tiên không nhỉ các bạn nhỉ? Nói Việt hóa game. Cài đặt. Ồ. Bao nhiêu mê đây? Ui đi mẹ mày phách cần lôn đã 1,4 GB ấy. Đi mẹ mày đùa à? Fuck. Nặng hề. Trời, đố má lại còn đăng nhập nữa. Khó vậy.
Amazing. Đi mẹ, quan trọng là con game này nó vừa update thì ê. Có offer được không? Vãi lìn anh PP. Đéo cần đọc hướng dẫn. Đi mẹ, với một thằng dốt tiếng Anh và kinh nghiệm Việt hóa rất nhiều game như tôi thì tôi chỉ nhìn vào cái hệ thống file thôi tôi biết là game Việt hóa như thế nào. À. Đấy, đi mẹ, copy hết cái đống này. Vào đây là chắc. Sao crash mẹ rồi? Ô, sao đây? Hoặc là cái bản Việt hóa này nó là phiên bản cũ. Tôi chết con mẹ rồi. Chết rồi. Chết. À, update tới bản quyền. Nếu bạn cài trên mà không vào được game thì hãy tải thêm file ảo quắc PC ở dưới, giải nén thay thế ảo quắc PC trong bản Việt hóa cũ. Yeah! Thật là tuyệt vời. Ui. LA nói. Việt hóa. Việt hóa game ở đâu nhỉ? Việt hóa game. Ảo quắc. Đấy rồi. Yeah. Yeah. Ui. Thôi anh đừng nặng lòng cô ta. Muộn phiền làm chi dối cha. Đấy. Tiếng Việt luôn man. Từ từ, bây giờ làm sao để setting lại được cái cấu hình nhỉ? Home. Aaron con gì thế này?
Setting. Đéo phải đấy, setting của cái social club rồi, setting game cơ. Thoát lên xuống. Tùy chọn. Hiển thị. Đồ họa. Ui, địt mẹ, bố tao cũng đéo nhìn được luôn, fuck gì à. Mang. Địt mẹ, mày có thể cho tao bấm cái list chọn được không? Thương tao. Ê, đây rồi. 240 Hz chứ, đúng không? Khử răng cưa phải bật lên tối đa. Án ni sổ trổ pì. Phí lệ tì rình. 4x. Chất lượng. Hiệu suất. Cân bằng. Hiệu suất. Chất lượng. Chấp nhận. Tạch. Vẫn đéo nhìn thấy gì nhưng mà nó to hơn rồi. Tuyệt vời quá má ơi. Đen trắng. Độ sáng. Kích cỡ giao diện. Phụ đề. Rồi nha. Bây giờ mình phải giảm cái cam mình đi một chút. Rồi bây giờ thử một tí các bạn nhé. Tại vì nó liên quan đến cốt truyện nên là anh em mình phải đọc nhé, chỉ có đọc nhé để xem. A city on the verge of greatness. A new type of city, based not on the man, but on the automobile, the car, a symbol of freedom and vitality. Where every man can own his own home, and have room to breathe, and not be overlooked by his neighbors. A city where a man's home is his castle. A quarter acre of the dream made possible by victory. A city of opportunists. A city of dreams, where Hollywood will shape the thoughts and desires of the entire planet. Ui, mẹ mày, mười mấy năm rồi mà đi vào bọn Rockstar làm con game đỉnh vãi lìn nhờ. A city of dreamers. A city of undercurrents, where not everything is as it seems. A 20th century city that will become a model for the world. A city that has no boundaries, that will stretch as far as the eye can see. Vụ án đầu tiên hình như trong ngõ hay sao? Tôi không nhớ lắm. In the Marine Corps, you deal with the chain of command. Mistakes get made, but you deal with them. You know what you're fighting for, and that you're on the same team. But dealing with corruption is like chasing shadows. You never know whether the guy you're talking to is on the pad, or whether it's your partner, or maybe even the watch commander. So who do you trust, Cole? I made up my mind a long time ago. KGPL calling caller 14 Adam. 14 Adam, come in. Go ahead, KGPL. 14 Adam, see the detective an ambulance shooting at 6th and Industrial Street. Get a 16 William request uniform assistance for an evidence search. 14 Adam, code 2. Roger, 14 Adam en route. Điều tra hiện trường gây án. Mẹ 240 Hz thì giật vậy.
Floyd Rose, homicide. You my backup? Yes, sir. Phelps and Dunn, Wilshire Division. We had a shooting took place down this alleyway. We have the Vic, Scooter Payton, a Negro male bagged up and on his way to Central Morgue. Witness says a tall white guy, our shooter, put 2 in the Vic's head and then threw his piece. I need you guys to try and recover the gat. You want us to look anywhere in particular? Give it your best shot, guys. The dead guy's a lowlife. I'm not expecting any miracles here. And if we recover the weapon? Bag it and return it to technical services. You hurry it up, Floyd. We I'm got outta places here. to be. Happy hunting. Quên cũ khẩu súng nó ở đâu rồi. This is a fist hump. Just going through the motions. You're probably right. Let's just get it over and done. All right, have it your way. We'll search right up to the back wall. If you still don't come up with anything, come find me and we'll talk it out. 2 heads are always better than 1. Âm nhạc sẽ nhỏ đi khi mọi manh mối khu vực điều tra được tìm thấy. Đâu nó chết ở đâu nhỉ? Cái gì cơ? It's not my job to pick through other people's trash. Oh, Cole, come take a look at this. phải lìn 2 viên đạn trông kinh thế. Shooter put him up against the wall and blew his brains out. Hell of a way to go. Doesn't really matter how you go once you're gone. Don't get all deep on me, Phelps. Đấy, khẩu súng này. Ralph, there's something on the rooftop. How the hell did you see that? Reflection in the window. Looks like it might be our weapon. I'm gonna see if I can find a way up there. All right, don't hurt yourself. Là sao? Là nó ở trong nhà. The gun's up on the roof, right? So we need to find a way up. What kind of chumps do these homicide guys think we are? Qua thì đéo được nhỉ? À đây có miếng gỗ này. Cô đéo lấy được. How you doing, Cole? Found it yet? Dưới chân à? Ủa, thế tôi phản thì đéo nào được từ cái này ra đây cái này nhỉ? Probably dope needles around here as well. Sao? Mất mẹ dấu vân tay luôn. Mẹ cảnh sát ngu vậy. Smith & Wesson, serial S71893. Two rounds Bắn 2 fired. viên à? And instead of dropping it down a drain, our shooter hoists it up here. Interesting guy. We should follow up on this now, before the perp tries to leave town. Đàn ông da đen, nạn nhân trúng 2 phát đạn. Đây là nạn nhân này. Vết máu, súng lục côn. Đối tượng tình nghi. Nhân chứng miêu tả là một người đàn ông da trắng, cao lớn.
Chết là da đen, da trắng. Thanh tra người đầu tiên đến hiện trường vụ án. Ông này là hung thủ. Bịp bạn. Là ông này, thanh tra Floyd Rose, 42 tuổi. Ông ngoài da trắng, cao to. Rồi tôi phá án luôn đây. Đéo cần nói nhiều. Vụ án này kết thúc. We have the gun, Cole. Let's take it back to Central. We could get a commendation. Could show some initiative, Ralph, and see if we can come up with an owner. That's a long shot, Cole. It's a pretty fancy gun. You know a local gun store? Sure. There's a place a couple of blocks from here. Đi điều tra cửa hàng súng nào. Thực ra tôi biết hung thủ là ai rồi, nhưng mà tại vì game bắt tôi phải đi điều tra nên là thôi thì tôi cứ làm theo cốt truyện đi. The suits didn't seem to give much of a damn. Just a little Boy Scout, Cole. You can't wait to get out of that uniform, can you? You'd rather round up drunks than help old ladies across the road? I'd rather get through the day without the captain's foot up my ass. It'll be fine, Ralph. You worry too much. Mình sẽ đến cửa hàng súng đi. Đặt làm điểm đến. Phố Mattel. Ui! Đây. Đéo phải cửa hàng này, cửa hàng nào nhỉ? Stop là đi à? Ở đây rồi. Cửa hàng súng. So, you gonna see your married man again? Officers Phelps and Dunn. Can you tell us anything about this gun? Smith & Wesson, Model 27, registered Magnum. Chambered for .357, nickel-plated with pearl grips. Same gun used by General Patton. You're not suggesting he's the owner? No, I'm not. You seem to know a lot about the weapon. I ought to. I sold it. You know, this piece will stop a rhino. These babies are only available special order. Here's my Smith & Wesson order book. You mind if I take a look? Be my guest. This is about something bad, right? Ai da. Xem có bao nhiêu người nào. 27 with pearl grips, Cole. You see it on there? Đời 27. Đời 25. Đời 27. Ngọc trai. Có thằng Taylor. Ơ kìa, đi di cụ sang màn hình bên kia, từ từ. Đời 25, đời 21. Ô thế có mỗi thằng này cũng đời 27. Có thằng Schroeder Aaron. Nó mua vào mùng 2 tháng 4. Đời 27. Thằng này mua vào 30 tháng 3. Đúng không? Có mỗi 2 thằng đời 27 thôi. Thằng này với thằng này, 2 thằng. Chính 2 thằng này. Luck, Errol Schroeder, 203 South Glass Street. Ordered the gun in February 46. Thanks, you've been a big help. Anytime. Nhờ mình đéo check cái mã súng nhờ. Nhờ mình check theo cái mã súng là xong. Sổ tay đâu nhờ? Người. Đầu mối. Súng lục côn xoay. Số series là 1893. Ủa muốn xem lại cái sổ tay như nào?
Ôi thì mẹ đéo cho xem lại sổ tay nữa. À đây rồi, vẫn xem được, may quá. 1893. Không, không phải số thằng này. 27. Đây rồi, 893S7. Số 27 là thằng này. Scott de Eron số 203. Đường Sao Glet. Đây. Do we call it in? Let's see if he's at home. Owning the gun doesn't prove he pulled the trigger. Okay. In for a penny, in for a pound. Lead the way, Gunga Din. Đấy, nhạc phá nổi lên rồi đấy. Now that wasn't so hard, was it? Just because we're in uniform doesn't mean we can't use our initiative. I guess so. Seems a little too. Watch it! Không sao, không sao, không sao, không sao. Đang phá. Không sao cả. I guess so. Seems a little too good to be true. One of a kind murder weapon bought locally using a real name. If Schroeder's our shooter, he's no criminal mastermind. Most of them aren't. That's why they get caught. 2 out of every 3 crimes are done on impulse. Another fact from the Phelps Encyclopedia of Thin Air. Này sao nó không remake lại game này nhỉ? Thì game này kiểu cốt truyện hay vậy đài ấy. Mà nó cũng đỉnh cơ. Mỗi tội là lâu quá nên là đồ họa trông hơi xấu thôi. Nhà này à? No parking. Được đỗ xe. Chúng tôi muốn nói chuyện. À đéo phải. Cửa bên này. Chúng tôi muốn nói chuyện. À đéo phải nhà này. À, nhà nào nhỉ? À, căn hộ của Sturgeon. 11 giờ đêm. Nó bảo là tất cả những cái cửa mà có nắm màu vàng, bạn có thể đi qua những cánh cửa có tay nắm màu vàng. Oh yeah. Sturgeon là tầng 2 à? Schroeder. Căn hộ số 2. Đây là căn 1. Đây là căn 3. Đây căn 2 đây. Chúng tôi muốn nói chuyện. What do you guys want? I'm Officer Cole Phelps. This is Officer Dunn, Wilshire Division. You're the owner of a Smith & Wesson Model 27, nickel-plated with pearl grips? I might be. What of it? Then you'll be surprised to know that Scooter Payton was murdered tonight with your gun. You're out of your mind. Scooter? He works for me. I have that gun here in my drawer. Sao? What the fuck is going on here? You're under arrest, Schroeder. Cuff him, Ralph. No way. You're not taking me down for this. Ui. You ready, tough guy? Ui, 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 đấm bà tao. Ui, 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 ui. Đấm bà tao, đấm bà tao. Ai à. Đâm. Ralph, you all right? I'm fine. I hardly felt it. He's lucky he caught me off guard. Keep an eye on him, Ralph. I'm gonna take a look around. Manh mối à? Số. Chết mẹ, thằng chết tên là gì nhỉ? Quên mẹ rồi. Florian Row. List of names and a series of numbers.
Floyd Rose's name is in this book. Phelps, we can come out of this all bright and shiny with a commendation. Or stick our schlongs in a hornet's nest. Call it in, partner. And leave the book where you found it. Officer Phelps, badge 1247, requesting. You dumb fucking sons of bitches, get in this line now before I lose my temper. Excuse me, Sergeant, but... Excuse me? Fuck you. You say another word and I'll break your fucking head and have you in the brig. Some of us are here for... I know why you're here, asswipe. I'm having a bad day, Private. Some people don't seem to want to get on this bus. Didn't ask for your help. He didn't ask for your help. Can you believe this guy? Who are you two? Abbott and Costello? We're here for OCS, Sergeant. So it's the three fucking stooges and you're here for OCS. God help this fucking country and the USMC. The Japanese will do the world a favor and kill you quickly. All three of you are on report. What are your fucking names? Phelps. Kelso. Merrill. Any other gentlemen for OCS? OCS is at Elliott. You take the Camp Elliott bus over there. This bus is for MCRD. This bus is for men who want to fight. Well, you picked the right place, Cole. A city that needed an honest cop like a thirsty man needed water. You'd heard the stories, but you weren't interested. You were here to fight the good fight, solve cases, right wrongs. The force is like politics. There's no sitting on the fence. You have to choose sides. A brown paper envelope or a Greyhound ticket to Palookaville. It could only ever end one way. All units to 211 in progress and shots fired at Westlake Savings and Loan, 1415 West 3rd Street. Unit to handle identify code 3. We'll take that. It's only a couple blocks from here. 14 Adam calling KGPL. We'll handle the 211. Roger that, 14 Adam. Be advised, suspects are armed and dangerous. Roger KGPL. 14 Adam on route. Sao nghe như kiểu sau này thằng này sẽ biến chất đấy nhỉ? Kìa, mẹ dân ngu vậy. Ui à. Mẹ em cướp đéo trắng trắng trợn vậy. Cướp. Cướp này. Weapons on the ground now. Your move, mister. Come get me. Put your weapons down, with your hands in the air. Try for the front door, keep your goddamn head down. Use the cover, Phelps. We don't know how many are in there. Take it slow. Backup will be here soon. LAPD, put down your weapons. The bank is surrounded. I'm offering you Not a chance to... chance, copper. You got to be closer? We'll cut it. Kill a cop, and it's the electric chair. Forward! Stay down. That's it? We got them all? I think we got them, Cole. Should be all clear. Ồ, dễ thế.
Vụ đơn giản thế. Lieutenant Hopkins says anytime you reach for the shotgun, you're either going to end up dead or wearing a citation. So I guess... It's okay, Ralph. You did well in there. I'm glad you had my back. Man couldn't ask for a better partner. Ui, trông hai thằng này có vẻ thân nhau. Và theo cốt truyện ở những game trinh thám ấy, thì một trong hai thằng sau này sẽ làm phản. Hai này chắc chắn là phải chơi thân nhau. Xong rồi đến cuối sẽ giết nhau. This kind of opportunity comes along once in a lifetime, Hank. I have to grasp it. You have to survive at first, Cole. Here are the veterans. The Japs love to shoot officers. If I can make a name for myself in this war, my future... Thinking of taking on a company of the Emperor's finest single-handed? You don't seem the Sergeant York type to me. When I need your opinion, Kelso, I'll ask for it. They talk about officers like you in boot camp, Cole. They call it the Custer syndrome. Guys who go around dreaming of fame and glory and getting all of their men killed in the process. Our duty is to lead, Kelso. And their duty is to die for your wonderful future? Phép câu lơ. Cole Phelps and Jack Kelso. Câu With phép. some people, it's as simple as chemistry. Two guys who should have been friends, but their personalities got in the way. Phelps, a good guy, wound way too tight. And Kelso, a quiet man who could never walk away from a fight. Well, it's a shame you don't like to talk about it, Cole. Ralph, friends who want to stay friends don't discuss religion or politics. And in my case, you can add the war to that. I know that bum. Wendell Bowers. I put him away before. He jumped parole. Get after him, Phelps. I'll head him off in the car. Wendell Bowers! Stop! LAPD! You can go screw yourselves. Why, you! Watch it! He's hiding in the alley! Bowers! Hold it right there! Stop now or I will shoot! I won't tell you again, Wendell. Jesus, Dunn! Watch your Ok, fire! đi mẹ bắn vào bố mày bây giờ. Bấm nhầm ơi. Bấm nhầm. Get down from there right now. Đâu mẹ ơi. Give it up, Wendell! Stay the hell away from me! There's no way I'm going back inside. I've done my time. Đi vậy, nó vừa treo đường nào vậy? It's over, Bowers! Give it up, Bowers! There's nowhere left to go! Looks like we've got the place to ourselves. It's over, Bowers! Mẹ, bố mày vừa đấm một thằng xong. Mẹ. Ngu này. Này. How you doing, Wendell? Your parole officer's feeling lonely. He's got a hole in his life for an asshole like you. You can make it up to him in 10 years' time. Watch your head. This hump will be back in the Iron Hotel by tomorrow night. Nice work, Cole. You run track in high school? Lại flashback về mẹ thời cấp 3. Đó. Biết ngay mà. Part of the tradition of the Marine Corps and being an officer in the Marine Corps is the ability to make tough decisions. The right decision is not always the popular one. The right decision will get the men you care about killed. These ratings and your ability to give them frankly and truthfully directly affect your chances of successfully becoming a Marine officer. Candidate Phelps, you have the floor. Esprit de Corps, Merrill, 10. Franklin, 8. Weiss, 8. Donahoe, 6. Kowalski, 6. Hudson, 5. Kelso, 2. Leadership,
Donahoe, 8. Franklin, 7. Merrill, 6. Kowalski, 6. Weiss, 5. Hudson, 5. Kelso, 1. Cái số học rốt đấy. Candidate Kelso. I'm sorry, Captain, but I joined the Marine Corps to fight the enemy, not get involved in this schoolboy chicken shit. Kelso, in my office, now! For every cop, there's the case that makes you. Gives you that leg up. Gets you recognized as the shining new star in the squad. The case that you solve that shows that you have the gumption, the gung-ho, the get up and go to make you stand out from your average rank-and-file patrolman. This could be the one, Cole. À, đây là vụ án quyết định để cho nó mẹ lên chức. LAPD, could you stand clear of the body, please? Has anyone called an ambulance? We've called an ambulance and the police, but I'm afraid he's dead. Okay, stand further back and move along. It's your choice, but make it quick, people. Hey, Cole. You got here quick. My beat crosses 7th Street. Okay. You're first reporting then. We'll get a perimeter going and move the crowd on. You better see what you can find out before the homicide dicks show up. I'll be with you in a moment. Everybody stay back. Let us do our job. Broad daylight. Crowded street. I've seen everything. Ủa, có cái đéo đâu mà xem. Ồ. Payment made. Cái này là hóa đơn à? À, giấy đặt cọc. Khuyên tai ngọc trai. Made out to Bank of Arcadia. All right. Yes, it's a dead person. Đéo có gì. Không có cái tờ đấy thôi à? Tôi xem kỹ vãi cứt rồi đấy. À, là ông này vừa mua kim cương ra thì bị bắn chết. Thế phải có vỏ đạn đấy chứ nhỉ? Kỹ rồi, kỹ lắm rồi. Thử check lại lần nữa. Đây là cái hóa đơn này, giấy đặt cọc này, xong này. Tay xem rồi này, mặt xem rồi này. Không xem được quần, không xem được quần. Mặt trên thì đéo có gì rồi. Don't you people have anything better to do? Đúng, thế đưa khuyên tai đâu ta? Đéo có gì. Hỏi nhân chứng rồi. Can I help you, sir? I'm Officer Phelps, miss. I'm here about the shooting. Did you know the victim? He was my boss.
Mr. Gage. Mr. Gage's first name. Everett. And you are? Galleta. Clovis Galleta. Nhân chứng kể lại, nhân viên của cửa hàng giày, người chứng kiến vụ mưu sát. Đây là nhân viên, kia là ông chủ. Rồi, hai người này có quan hệ tình cảm với nhau. Bà này đòi mua đôi bông tai. Ông ấy đi vay tiền để mua, xong rồi ông thấy đi phải mua phí tiền quá nên là ông tự tử. Đéo phải. Bà này chắc chắn phải là thủ phạm. Để phải kết luận vụ án được rồi đấy. You think you could tell me exactly what happened, miss? I look around the shops at lunch. I was in a store when Mr. Gage, my boss, bursts in yelling that I'm late on my lunch. And? We came back. I was angry. I walked in front. I heard shots. I turned and saw Mr. Gage fall. Mẹ mắt láo liêng như này thì chỉ có nói dối thôi. Mẹ, con này chắc chắn là đéo nói thật đúng không? Đúng. Tôi chọn nói dối. You're lying, Miss Galleta. You know what happened and why. You're going to tell me. There's nothing to tell. I've done nothing wrong. How can you prove different? Lựa chọn chứng cứ từ sổ tay. À, biên lai đặt cọc làm chứng cứ. Your pearl earrings, Miss Galleta. You've been paying for them for a whole year. Stop lying. And tell me what happened at the jewelry store. Oh, God. I won't lose the earrings, will I? You could lose your freedom, you little fool, if you don't stop obstructing a murder investigation. Mr. Kalu. Edgar Kalu. He runs the jewelry store. He's showing me a lovely watch. Mr. Gage bursts in. Mr. Kalu gets very angry with Mr. Gage, and they start yelling at each other. Mr. Gage tells me that all of the things in the store are junk, nickel-plated, made in Japan, and yells at me to get back to work. Then what happened? We get back here, and I hear a loud bang. Mr. Gage clutches at his back. I hear another bang, and another, and another. Mr. Gage falls to his knees. It looked very painful. Which jewelry store? Hartfield's. Broadway, between 5th and 6th. Did you see the person who shot Mr. Gage? Of course I did. Mr. Kalu looked very angry. He kept firing the gun. He kept pulling the trigger. He threw the gun in a bin and turned and walked away. Nó nói thật chứ đúng không? Đây là để kiểm tra thật hay không thì mình chỉ cần ra sọt rác mình xem thấy khẩu súng hay không, đúng không? Sao nói dối? You're making me angry, Miss Galleta. Is that what you want? Tell me why Mr. Kalu shot Mr. Gage. Mr. Gage hates Jews. A lot of people do. It's not my fault if he has nice things. How many shots did you hear, Miss Galleta? It's difficult to remember. It sounded like there were so many, and they were so loud. Hai phát đầu, ba phát. Một viên bụng trái, một viên bụng phải, một viên ở trên ngực, viên vào tim. Cái này nói thật. I need you to concentrate, Miss Galleta. Even minor details can become important later on. Well, there was one bang, and then another, and then
3 very quickly, close together. 5. Thank you for your help, ma'am. You've been very brave. We'll need you to make a formal statement about what happened, Mr. Gage. Does that mean I can still collect my... Never mind. Yes, officer, I'll make a statement. Từ cái này nó đang là hướng dẫn cho nên là nó hơi dễ. Tức là từ lần sau khi mà mình điều tra vụ án và mình lấy lời khai, mình phải theo dõi cả biểu cảm khuôn mặt của nó xem mà nó nói dối hay là nó nói thật. Xong rồi dựa vào những cái bằng chứng của mình nữa. Mẹ à, khó thế. Bây giờ tìm khẩu súng của ta hay bây giờ làm gì ta? Địa điểm, bây giờ đi qua cái chỗ của ông kia đã. Cửa hàng giày là đây rồi, cửa hàng trang sức. Đi gặp ông kia. Từ. Vỏ đạn. 5 viên thật. Shell casings. These look like 32s. Thế thôi, hết rồi đúng không? Kìa, thằng này đéo đâu ra đây. Nhà này à? Ô đéo phải, nó đầu phố bên ngoài ạ. Fuck. Đi bộ đi bạn. Cửa hàng trang sức. Thiếu khẩu súng á? Từ đã. Con bé nó bảo là mẹ nó quăng khẩu súng vào xọt rác. Chẳng lẽ bây giờ phải quay về hiện trường mẹ tìm khẩu súng trước à? Đúng rồi. Đúng. Nó là cửa hàng giày. Theo lời khai là nó vứt súng vào xọt rác. Đi bộ đi bạn. It's all right. Đây. Quanh đây làm đéo có xọt rác nào nhở? Xọt rác bên này đường á. Đây xọt rác đây. À đây súng đây. FN Browning.
serial number 01138. Ừ. I need to run it by a gun store. Mình ra cửa hàng súng điều tra cái đã. 1138 để xem người mua là ai đã, và khẩu súng này chủ là ai. Tí nữa mình sẽ có thêm bằng chứng để mình buộc tội nó. Hợp lý. Rồi, nhặt xong rồi, giờ đéo bỏ súng xuống được. Fuck! Bỏ súng ra kiểu đéo gì? Bỏ súng ra kiểu gì? Trời ơi! Bỏ súng ra kiểu đéo gì nhở? G đéo phải. Fuck quả map. Ui, mẹ mày thời đấy nó đã làm quả map như thế này rồi thì đỡ thì đéo được bọn Rockstar. Phải đéo được. Lóc chuột đéo được. Mẹ mày mò xuống kiểu đéo gì nhở? Chơi lại, sẽ chơi lại từ đoạn nào? Ôi giời ơi, mẹ chơi lại cả một vụ án ạ. Fuck! Mẹ cày thế nhở? That get up and go to make you stand out from your average rank and file patrolman. This could be the one goal. Ôi trời ơi, không là lỗi thật. Tôi đéo thể thoát ra được cái cảnh súng ấy là thì đéo là nhỉ? LAPD, could you stand clear of the body, please? Has anyone called an ambulance? We've called an ambulance and the police, but I'm afraid he's dead. Okay, stand further back and move along. It's your choice, but make it quick, people. Hey, Cole. You got here quick. My beat crosses 7th Street. Okay. You're first reporting then. We'll get a perimeter going and move the crowd on. You better see what you can find out before the homicide dicks show up. I'll be with you in a moment. I got friends who work at the Examiner. Everybody stay back. Let us do our job. Xem còn lỗi nữa. FN Browning, serial number 01138. Might need to run it by a gun store. Eagleson's gun store's a couple blocks from here. Đấy, bây giờ mới được này. Thế thì nhiều khả năng là tại vì nãy tôi chạy xa khỏi khu vực này nên nó bị lỗi rồi. I'm Officer Phelps, miss. I'm here about the shooting. Did you know the victim? He was my boss, Mr. Gage. Mr. Gage's first name. Everett. And you are? Galleta. Ha, hay tại nãy không có thằng bạn nhỉ? Nó phải nói câu là cửa hàng súng cách đây 2 dãy phố. Ha. You think you could tell me exactly what happened, miss? I look around the shops at lunch. I was in a store when Mr. Gage, my boss, bursts in yelling that I'm late on my lunch. And? We came back. I was angry. I walked in front. I heard shots. Ha. I turned and saw Mr. Gage fall. Để cáo buộc đối tượng đang nói dối. You're lying, Miss Galletta. You know what happened and why.
You're going to tell me. There's nothing to tell. I've done nothing wrong. How can you prove different? Chết mẹ rồi, rút lại lời cáo buộc rồi. Tôi đéo có lựa chọn là mắt cô mẹ mày đảo như bắp rang bơ, nên là mẹ tôi quyết định là cô nói dối nhỉ. You're off the hook for now. Wait! That isn't everything! You haven't got it all! Đéo xây lại nữa đâu, trời ơi. Broad daylight, crowded street. Now I've seen everything. C. Galetta. Layaway receipt. Pearl earrings. Made out to Bank of Arcadia. Shell casings. Look like 32s. You think you could tell me exactly what happened, miss? I look around the shops at lunch. À đây, vẫn I was in thế. the store, Reset được. and Mr. Gage, my boss, bursts in yelling that I'm late on my lunch. And? We came back. I was angry. I walked in front. I heard shots. I turned and saw Mr. Gage fall. Kìa, nhanh mẹ lên bố mày còn chọn. You're lying, Miss Galetta. You know what happened and why. You're going to tell me. There's nothing to tell. I've done nothing wrong. How can you prove different? Your pearl earrings, Miss Galetta. You've been paying for them for a whole year. Stop lying. Tell me what happened at the jewelry store. Oh, God! I won't lose the earrings, will I? You could lose your freedom, you little fool, if you don't stop obstructing a murder investigation. Mr. Kalu. Edgar Kalu. He runs the jewelry store. He's showing me a lovely watch. Mr. Gage bursts in. Mr. Kalu gets very angry with Mr. Gage, and they start yelling at each other. Mr. Gage tells me that all of the things in the store are junk, nickel-plated, made in Japan, and yells at me to get back to work. Then what happened? We get back here, and I hear a loud bang. Mr. Gage clutches at his back. I hear another bang, and another, and another. Mr. Gage falls to his knees. It looked very painful. Which jewelry store? Hartfield's. Broadway between 5th and 6th. Did you see the person who shot Mr. Gage? Of course I did. Mr. Kalu looked very angry. He kept firing the gun. He kept pulling the trigger. He threw the gun in a bin and turned and walked away. Nhưng mà vô lý thế nhở? Nếu như tất cả nhân chứng đều nhìn thấy ông Kalu bắn rồi thì cần đéo phải điều tra nữa. Đúng không? Bắt luôn. You're making me angry, Miss Galetta. Is that what you want? Tell me why Mr. Kalu shot Mr. Gage. Mr. Gage hates Jews. A lot of people do. It's not my fault if he has nice things. How many shots did you hear, Miss Galetta? It's difficult to remember. It sounded like there were so many, and they were so loud.
need you to concentrate, Miss Galetta. Cái này tính ra từ vụ sau thì bắt đầu mới khó này. Vụ đầu nó còn hướng dẫn cho mình nhiều. Well, there was one bang, and then another, and then 3 very quickly Ông close Kalu together. bắn 5 viên ở cự ly gần và chỉ trúng có 3 viên. Ông Kalu chắc khoảng rank khoảng Nova 4. You've been very brave. We'll need you to make a formal statement about what happened, Mr. Cage. Does that mean I can still collect my... Never mind. Yes, officer, I'll make a statement. We have the murder weapon. And the murderer. Girl saw it all. Our killer works at a jewelry store called Hartfield's. That's a couple of blocks from here. Thinking what I'm thinking? Tate, maintain the perimeter. Bây giờ mình phải đi điều tra súng trước chứ. Đúng không? Cửa hàng súng trước, xong rồi mới qua cửa hàng trang sức chứ. Nào. Di chuyển đây. Phải việc làm sát, di chuyển đây. Thế tính ra lúc ấy đéo phải là lỗi game. Lúc này thiếu thằng bạn. Và khi mình bỏ thằng bạn ở đường ấy thì nó sẽ chạy bộ về chỗ của mình. Có nghĩa là theo lý thuyết hiện nãy mình chỉ cần cầm khẩu súng. Đến thời điểm bây giờ này là khoảng 15 phút thôi, là thằng bạn sẽ chạy đến và nó hỏi là có một cửa hàng súng ở cách đây hai dãy phố đấy. Thế là xong, mình có thể đi tiếp. Mình không có nhất thiết mình phải lót lại. Đúng không? Đấy không phải là lỗi. Đấy rõ ràng là tính năng. Cửa hàng súng. À đây rồi. Officers, what can I do you for? Officers Phelps and Dunn, sir, Wilshire Division. We need you to trace a serial number. Sure. What's the make and model? 1138. FN Browning, model 1922. The serial number is 01138. You don't say. Well, I didn't sell it. Europeans love them, but it's pretty rare you find one over here. Although I did have one in here a couple of weeks back. Remember the owner? Yeah. Kalu. Edgar Kalu was his name. Thing looked like it'd never been fired, but he brought it in here for cleaning anyway. Then he bought a box of cartridges and he left. You know where we can find Mr. Kalu? Told me he was on his lunch break. Said he worked at Hartfield's jewelry store just up on Broadway. Thanks for your help. Ông chỉ mua đạn và vệ sinh súng ở đây. Vũ khí gây án từng được bảo dưỡng. Còn gì nữa không ta? Ổn hết rồi đấy. Bây giờ đến bắt ông đấy luôn thôi. Lên chức luôn. God damn it. Cửa hàng trang sức. Đây à? Chơi đi. Officer, can I interest you in a new watch? Officer Cole Phelps, are you Edgar Kalu? No. Mr. Kalu is out back. He said he'd lie down. I'll buzz him for you. Son of a bitch! Ơ kìa. Go! Mẹ, ông đấy là ông Kalu đấy à? Kalu, get back here! Kalu của người xưa đá Chelsea đúng không nhỉ?
Officer Cole Phelps, are you Edgar Kalu? No. Mr. Kalu is out back. He said he'd lie down. I'll buzz him for you. Son of a bitch! Go, Cole, go! Hurry, officer! He's getting away! Kalu, get back here! There he is, officer. When the hell's the food gonna arrive already? What the hell? Too late, Kalu! My goodness! Oh, brother! Don't make it worse, Kalu! Ok, sao nó chạy nhanh thế? Bắt nhào. Từ từ anh ơi, anh Kalu ạ, em bắt nhào ở đây rồi. Edgar Kalu, you're under arrest for the murder of Everett Gage. The case that makes you and the case that breaks you. The one you never solve. The one that keeps you awake at night. The case that gnaws at your guts and ruins your marriage. The case that keeps you propping up a bar as you relive the what-ifs, the might-have-beens, the half-leads, and the half-truths. The case that other cops murmur about whenever you walk past. The case you never, ever discuss. God's mill may grind slowly, but it grinds finely, son. I hear it's you who knocked down Malefactor from the shooting yesterday. Yes, sir. Then tell me, Boyle, I hear you're quite the climber, a man of initiative. How would you like a chance at smiting this man with the sword of justice? You're asking me to conduct the interview, sir? I am, young Phelps. You've only been with us a short time and you've assembled yourself a stellar arrest record. Not to mention the fine work you did in the war, sending heathens back to the hell they came from. But I'm curious as to whether you can turn your hand to interrogation. Takes a certain animal cunning, lad. Do you think you might be ready for that? Yes, sir. I think I am. Good man. You need many things for a conviction, young Phelps. A motive, opportunity, hard evidence, and best of all, a confession. If you fail in the former, you can always use a modicum of violence to obtain the latter. How are you feeling, lad? Fine, sir. Very good. The evidence is overwhelming. May the cat eat him and the cat be eaten by the devil. Bring me a confession, young Phelps. This is your chance. Don't fail me. Thế là tôi trói hết tay vào ghế ông, tôi cù ký ông trận, mẹ, tôi thọc lách cho một trận. Has my lawyer arrived yet? I want to see my lawyer. A lawyer can't help you, Mr. Kalu. You shot a man dead in cold blood. You're going to have to pay for that. Cãi nhau, hỏi xem tại sao cãi nhau trước. You followed Everett Gage and the girl back to the shoe store. You put 5 rounds in Gage's back. Gage was a bastard. Whatever he got what was coming. But it had nothing to do with me. Ui, mặt này không nói dối. Hơi phí. Dùng trực giác là cái gì? Dùng trực giác là cái gì ta? Loại bỏ một câu trả lời hỏi xung quanh. À, đấy là trực giác à? Chắc chắn là đang nói dối. You shot Gage, and we know why. We can put you at the scene. You can't prove anything. Rồi. Bây giờ mình sẽ lấy bằng chứng là khẩu súng lục. Tại vì khẩu súng lục này là của ông này. Và ông này đã mang đi hiệu súng để bảo dưỡng định kỳ. Và ông chủ cũng xác nhận là đúng là ông này cầm ra.
Quan sát đối tượng tình nghi. Didn't I ask for a lawyer? Thế nó phải là vũ khí gây án từng được bảo dưỡng. Vũ khí gây án từng được bảo dưỡng. Chủ cửa hàng xác nhận Kalu đã bảo dưỡng khẩu súng. Đúng nhỉ các bạn nhỉ? Sai mẹ rồi. Kìa. Sao lại sai nhỉ? And watch you run around in circles. We're done. Unless you want to keep making a schmuck of yourself. You disappoint me, Cole Phelps. Get back in there and raise some lumps, boy! I need a confession! Has my lawyer arrived yet? I want to see my lawyer. A lawyer can't help you, Mr. Kalu. You shot a man dead in cold blood. You're going to have to pay for that. You followed Everett Gage and the girl back to the shoe store. You put 5 rounds in Gage's back. Gage was a bastard. Whatever he got what was coming. But it had nothing to do with me. Rồi này. You shot Gage, and we know why. We can put you at the scene. You can't prove anything. Thế đầu tiên phải khẩu súng lục trước. You got nothing. Kìa. You're gonna be laughed right out of court. Mẹ xếp lại sấy rồi. I've just got to keep my mouth shut and watch you run around in circles. We're done. Unless you want to keep making a schmuck of yourself. You disappoint me, Cole Phelps. Get back in there and raise some lumps, boy! I need a confession! Có nhận diện nghi phạm à? Thế phải chọn con bé trước nhỉ? Has my lawyer arrived yet? I want to see my... Từ đợi tí nhá. Thế phải chọn. A lawyer can't help you, Mr. Kalu. You shot a man dead in cold. You followed Everett Gage and the girl back to the shoe store. You put 5 rounds in Gage's back. Gage was a bastard. Whatever he got what was coming. But it had nothing to do with me. Hỏi xung quanh là hỏi qua mẹ social club à, vách cả cứt nhỉ? Nói dối chị mẹ như kiểu chơi ai là triệu phú vậy. Tôi vẫn chọn nói dối. Nhận diện được nghi phạm. Nhân viên cửa hàng chứng thực Kalu đã nổ súng bắn sau đấy một vụ gai lớn. We know all about the argument. Miss Galetta made a statement. You're counting on the girl? You think her testimony is going to stand up in court? You're going to the gas chamber, Edgar. That Jew-hating fuck couldn't leave me alone. I had a sale. That girl was ready to buy. Động cơ tiềm năng tôn giáo. Let's change the subject. You fasting for Yom Kippur, Mr. Kalu? Yeah, let's change the subject, you going motherfucker. How about baseball? You're not denying you're a Jew, Mr. Kalu. This is America. It's not Germany. It's not a crime. Some people don't like Jews, Mr. Kalu. Yeah, and I guess you're one of them. Gage hated Jews, didn't he, Mr. Kalu? I don't know what you're talking about. Hỏi xung quanh. Nghi ngờ. You left-wing leaning parasite. You expect me to sit here and listen to your drivel? You call me that? You sit there and you call me those names, you goddamn goy butt snatcher? You and that stoop Gage! Why did you do it, Mr. Kalu? Gage. He's in the Chamber of Commerce.
He's in with all those momsers. He blocked every proposal I ever put forward. Kike this and kike that. He's been trying to ruin my business for years. Edgar Kalu, I'm charging you with the first-degree murder of Everett Gage. I respect your beliefs and your right to hold them. I hope for your sake the jury can commute to murder in the second degree. May God have mercy on you, sir. Masterfully done, Officer Phelps. It is just Officer Phelps, isn't it, lad? Yes, sir. Then let me have a word with the Chief of Police, young Phelps. The department needs heroes. A shining, honest face the public can admire. I applaud a man with your talent for unwavering justice. Back to your duties for now, Boyle. But here's a piece of advice. Get yourself 2 suits, get them pressed. You'll be needing. Ồ, phá thành công giúp bạn được thăng chức. Hãy chuẩn bị để nhận chức mới. Không nói mấy vụ sau khó lắm. Trước tôi chơi đến vụ thứ 3 hay sao. Tại vì chơi lâu quá tôi đéo nhớ. Phải 3-4 năm rồi. Đến vụ này tôi còn đéo nhớ. Nhưng mà từ vụ sau bắt đầu khó đây. Từ vụ sau này tôi sẽ phải nhờ theo cả anh cảnh sát Lê Khôi vào chơi cùng. Hôm nay chơi ở đây thôi. Buồn ngủ quá. Này, chơi díu vậy đấy. Đéo đọc được sắp nữa. 5 năm trước rồi cả. Bách cả bìu đấy cả. Bảo sao chơi đéo nhớ một cái gì luôn ạ. Thám tử người Tây. Ui 5 năm trước vãi cả cứt. Thế có bao giờ có phần 2 không? Đéo phần 2 à? Từ từ nhá. Thế là hôm trước tôi 5 năm trước là tôi chơi đến vụ nào nhỉ? Đây từ từ mình xem nào. I hope she was worth it, Adrian. Địt mẹ mày thôi, đi ngủ. Năm trước mình chơi xong cái The Driver Seat, ghế lái. Thì bây giờ nhá, mình sẽ chơi cái trò này cho đến khi hết cái nhiệm vụ The Driver Seat này. Thì bắt đầu mình mới lên clip ở bên YouTube để xem nó có hay không. Ok không? Hợp lý đấy. Mong anh Độ phá đảo con game này 1 tháng trước. Ôi vãi cả cứt ạ. Mẹ 1 tháng trước vẫn còn có người xem clip này. Cả bìu thật. Không, ít ra tôi phải phá ra thêm vụ án nữa chứ các bạn. Đéo nó trước chơi một phát rồi đến tận đây luôn à, phải cứt nhỉ. Nó là vụ thứ 2 luôn. Nó là vụ thứ 2 luôn các bạn ạ. Ê. Thế là vụ thứ 2 tên là Driver Seat luôn này. Xong vụ thứ 2 này cái là bắt đầu mẹ. Ok đấy. Đi ngủ đã các bạn ơi, hôm nay díu quá, đéo chịu được. Mẹ thể lờ đá lờ đờ, não đéo hoạt động được. Thôi đi ngủ đi, chúc các bạn ngủ ngon nhá. Tối ngày hôm nay anh em mình sẽ gặp lại nhau sau. Bye bye, chào cả nhà. Chúc cả nhà ban đêm vui vẻ. Bye bye, ngủ ngon. Mặc kệ xung quanh nhiều gièm pha, chẳng nhiều bằng những điều mà ta đã hóa ra.
mai sau chúng ta sẽ cùng ra. Tính tình